Hướng dẫn hoàn thiện sheet thống kê. Sheet thống kê gồm những nội dung sau. Thứ nhất là thống kê học lực, những bạn nào được học lực giỏi, khá, trung bình, yếu, kém. Và thứ hai là hạnh kiểm, tốt, khá, trung bình, yếu, kém. Đồng thời thống kê số bạn sinh viên mà là nữ được học lực giỏi hoặc là sinh viên là nữ được học lực khá. Thì bài toán này cũng giúp chúng ta phải thực hiện rất là nhiều yêu cầu. Bước 1, quay trở lại sheet điểm. Chúng ta sử dụng kỹ thuật đặt tên vùng dữ liệu trước khi làm bài này cho nó dễ. Lần lượt chúng ta đánh dấu vùng dữ liệu có tên là giới tính. Bôi đen từ toàn bộ cột giới tính từ D5 cho đến D66. Và tại đây thì chúng ta sẽ đặt cho nó một cái tên là giới tính. Chúng ta hiển thị vào ô name book, gõ vào ô name book và chúng ta bắt đầu gõ cái tên là giới tính. Ở đây cô đặt tiếng Việt không dấu, và nếu giữa chữ giới và chữ tính thì có cách nhau của dấu ship trừ. Các bạn có thể là dấu trừ cũng được, nhưng nhớ là không được để dấu cách mà là viết liền không dấu. Sau khi bấm xong các bạn gõ enter. Tương tự như vậy thì là bây giờ cô kéo xuống đến cột thứ hai là cột xếp loại. Cô cũng đặt tên vùng dữ liệu từ Y5 cho đến Y66. Y66. Tại đây cô cũng đặt một cái tên là học lực và enter. Tương tự như vậy đến cột hạnh kiểm, cô đánh dấu từ K5 kéo dài đến K66 và cô gõ một cái tên là hạnh ship trừ kiểm và bấm enter thì chúng ta sẽ có 3 cái tên chúng ta vừa đặt xong. Sau khi thống kê số sinh viên có học lực giỏi, chúng ta sử dụng hàm cao if bằng mở ngoặc. Hàm cao if là hàm có hai đối số. Đối số thứ nhất là vùng dữ liệu. Vùng dữ liệu chúng ta chính là cái cột có tên là học lực. Nãy chúng ta đã đặt tên nó là học lực ở đây rồi. Các em có thể bấm chọn luôn học lực. Và sau đó phẩy. Hai đối số cách nhau với dấu phẩy thì em điền dấu phẩy. Nhưng mà máy các em là dấu chấm phẩy thì phải điền là chấm phẩy. Điều kiện của chúng ta cần tìm là giỏi. Chúng ta bấm vào chữ giỏi bên này là A8. Sau đó em đóng ngoặc lại và bấm enter. Thế thì chúng ta sẽ thực hiện kéo cho các phần nội dung bên dưới thì các bạn ra được cái thống kê đầu tiên liên quan đến tổng số sinh viên có học lực giỏi hay là khá hay trung bình, yếu, kém như đây. Tương tự như vậy thì em có thể làm tiếp với cột tổng số với việc là chúng ta lựa chọn cũng bằng hàm cao if. Và hàm cao if vùng dữ liệu bây giờ của chúng ta là vùng có tên là hạnh kiểm thì chúng ta gõ chữ hạnh ship trừ kiểm. Chúng ta chú ý cái tên chúng ta đặt lúc nãy là hạnh ship trừ kiểm ạ. Phẩy. Và vùng dữ liệu chúng ta sau hạnh kiểm thì chúng ta sẽ là cột E8 và sau đó đóng ngoặc lại và kéo xuống bên dưới. Đó, thì các bạn sẽ có tổng số tương ứng với hạnh kiểm tốt, khá, trung bình, yếu, kém ở đây. Chúng ta tiếp tục thống kê với tổng số sinh viên nữ, chỉ sinh viên nữ thôi mà được hạnh kiểm học lực giỏi thì khi đó chúng ta sẽ phải sử dụng cao if có thêm chữ SC, bởi vì chúng ta có hai điều kiện. Điều kiện thứ nhất, vùng điều kiện thứ nhất của chúng ta vẫn là vùng có tên là học lực. Điều kiện vẫn là giỏi. Nhưng bây giờ chúng ta thêm điều kiện thứ hai là điều kiện về giới tính. Nãy chúng ta đặt tên cột giới tính rồi đấy, chúng ta gõ giới tính phẩy. Và giới tính bây giờ chúng ta là giới tính là nữ thì chúng ta gõ chữ nữ vào đây. Chữ nữ nằm trong dấu nháy kép và chữ nữ bên này viết giống hệt cho với dữ liệu bên kia. Đóng nháy lại, enter. Và sau đó các bạn kéo xuống cho các phần bên dưới thì chúng ta sẽ ra được thống kê tổng số sinh viên nữ có học lực khá, trung bình, yếu, kém là bao nhiêu. Tương tự như vậy mình cũng sẽ thống kê được tổng số sinh viên nữ có hạnh kiểm tốt, khá, trung bình, yếu, kém bằng hàm cao if SC. Cũng vẫn vùng điều kiện của chúng ta là vùng hạnh kiểm. Điều kiện vẫn là OE8 và giới tính thì chúng ta sẽ ghi là chữ nữ. Sau đó chúng ta đóng nháy và enter. Sinh viên có học lực giỏi, khá, trung bình, yếu, kém thì chúng ta chỉ việc làm như sau. Bước 1, bôi đen cho cô vùng dữ liệu là giỏi, khá, trung bình, yếu, kém, bắt đầu bôi đen. Bước thứ hai, bấm chọn insert. Trong insert tìm đến nhóm lệnh có tên là chart. Ở trong chart này chúng ta tìm đến cái biểu tượng, bởi vì chúng ta thống kê theo biểu tượng hình PE, hình bánh nên chúng ta chọn biểu tượng hình tròn. Tại đây thì em lựa chọn chế độ 2D hoặc 3D đều được. Cô chọn chế độ 3D cho đẹp. Cô chọn chế độ 3D. Chọn xong, trên này chúng ta thấy xuất hiện hai tab mới là Design và Format.
Chúng ta bấm vào tab Design để chúng ta tùy chỉnh về màu sắc hoặc cách thức hiển thị. Đó, khi các em bấm vào, chúng ta tùy chọn về cách thức hiển thị như các em nhìn ở đây. Thì trong mục Quick Layout, cô cũng sẽ chọn cái mẫu tương ứng, chọn cái mẫu layout số 1, chọn cái mẫu đầu tiên. Tương tự như vậy, sau đó chúng ta sẽ đặt tên biểu đồ này là biểu đồ thống kê. Tương tự chúng ta sẽ có biểu đồ thống kê về hạnh kiểm toàn quốc, cũng tương tự chúng ta sẽ bôi đen vùng dữ liệu cần thống kê, tích chọn vào Insert, bấm chọn vào loại biểu đồ và chúng ta chọn loại 3D. Với loại này, chúng ta có thể di chuyển dịch sang bên này để nhìn cho dễ. Vẫn tích vào Design, chúng ta chọn mẫu và tích vào Quick Layout